Em ơi, có phải em là cái cô gái hay đi sửa ép không? Nhà anh có cái máy lâu ngày không dùng. Anh mang đây em sửa cho anh. Đi lấy nhé. Em xem có sửa được cái máy không? Này. Cái này sửa được em. Sửa được anh ạ. Cái đây lấy vào nhà của bác của anh. Bác ấy đi làm ăn xa rồi, lâu ngày không ai ở đâu. Cứ vào đây xem sửa được sửa cho anh ấy. Đấy, thế xem sửa cho anh ấy nhá. Về.
quay xong này mày. Đóng điện lên rồi. Được rồi, thế